Chào cả nhà, bạn đã bao giờ ngược lên trời sau cơn mưa và thấy một chiếc cầu vồng, thậm chí là hai chiếc song song chưa? Cảm giác ấy thật kỳ diệu, như một phép màu của tự nhiên. Nhưng những hiện tượng này thực chất là gì? Chúng có phải điểm báo hay chỉ là trò chơi của ánh sáng và nước? Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá bí mật đằng sau cầu vồng đôi và hào quang mặt trời, giải thích mọi thứ thật đơn giản, gần gũi như hai người bạn đang trò chuyện. Nào, hãy bắt đầu hành trình khám phá những điều kỳ thú của ánh sáng và tự nhiên nhé. Đầu tiên hãy nói về cầu vồng đơn, một hiện tượng thiên nhiên kỳ diệu mà ai trong chúng ta cũng từng ngước nhìn với sự ngạc nhiên và thích thú. Cầu vồng không chỉ là một dải màu sắc rực rỡ trên bầu trời, mà còn là kết quả của một chuỗi các hiện tượng vật lý phức tạp, nơi ánh sáng và nước cùng nhau tạo nên một màn trình diễn tuyệt đẹp. Sau những cơn mưa, khi bầu trời còn vương lại những đám mây xám và mặt đất còn ướt đẫm, chúng ta thường bắt gặp cầu vồng xuất hiện. Đó là khoảnh khắc mà thiên nhiên như được làm mới, không khí trong lành, cây cối long lanh những giọt nước, và bầu trời dần hé lộ những tia nắng đầu tiên. Ánh sáng mặt trời mà chúng ta nhìn thấy hàng ngày tưởng như chỉ có một màu trắng đơn điều, nhưng thực chất lại là sự kết hợp của rất nhiều màu sắc khác nhau. Mỗi tia sáng mang trong mình một dải màu riêng biệt, từ đỏ, cấm, vàng, lục, lẫm, chàm đến tím, tạo nên một quang phổ đa dạng mà mật thường không thể phân biệt khi chúng hòa quyện với nhau. Khi ánh sáng mặt trời chiếu qua những giọt nước mưa li ti còn lơ lửng trong không khí, mỗi giọt nước lại đóng vai trò như một lăng kính nhỏ xíu. Những giọt nước này không chỉ đơn thuần là những hạt nước, mà còn là những nghệ sĩ góp phần tạo nên bức tranh cầu vồng rực rỡ. Khi ánh sáng đi vào bên trong giọt nước, nó bị bẻ cong, hiện tượng này gọi là khúc xạ. Tại đây, ánh sáng trắng bắt đầu tách ra thành các màu sắc khác nhau, bởi mỗi màu có bước sóng riêng và bị khúc xạ với góc độ khác nhau. Màu đỏ, với bước sóng dài nhất, bị bẻ cong ít nhất, trong khi màu tím, với bước sóng ngắn nhất, lại bị bẻ cong nhiều nhất. Chính sự khác biệt này đã tạo nên sự phân tách rõ rệt giữa các màu sắc trong cầu vồng. Sau khi bị khúc xạ, ánh sáng tiếp tục phản xạ bên trong giọt nước, giống như một quả bóng ánh sáng bắt lại từ thành giọt nước. Rồi khi ánh sáng thoát ra khỏi giọt nước, nó lại tiếp tục bị khúc xạ thêm một lần nữa. Quá trình này diễn ra cực kỳ nhanh chóng và đồng thời ở hàng triệu, thậm chí hàng tỷ giọt nước trong không khí. Nhờ quá trình khúc xạ, phản xạ, khúc xạ liên tiếp này, các màu sắc được tách biệt rõ ràng, tạo thành những dải màu rực rỡ mà chúng ta nhìn thấy trên bầu trời. Mỗi màu sắc đều có vị trí riêng, xếp chồng lên nhau thành một dải cầu vồng hoàn chỉnh, từ đỏ ở ngoài cùng đến tím ở trong cùng. Khi hàng triệu giọt nước cùng thực hiện vu điệu này, chúng hợp sức tạo nên một vòng cung màu sắc khổng lồ trên bầu trời. Đó chính là cầu vồng mà chúng ta thường thấy. Mỗi cầu vồng là kết quả của sự phối hợp hoàn hảo giữa ánh sáng, nước và góc nhìn của người quan sát. Đặc biệt, không ai nhìn thấy cùng một cầu vồng, bởi vị trí của mỗi người so với ánh sáng và các giọt nước là khác nhau. Đó là lý do vì sao sau mưa, bầu trời lại trở nên rực rỡ và đầy màu sắc đến vậy. Cầu vồng không chỉ là một hiện tượng vật lý, mà còn là biểu tượng của hy vọng, của sự tươi mới sau những ngày mưa bão. Nó nhắc nhở chúng ta rằng, sau những khó khăn, thử thách, luôn có những điều tốt đẹp đang chờ đón phía trước, và đó mới chỉ là khởi đầu cho những điều kỳ diệu tiếp theo mà ánh sáng và nước có thể mang lại. Hãy cùng tiếp tục khám phá những bí ẩn và vẻ đẹp của tự nhiên, nơi mà mọi hiện tượng đều ẩn chứa những câu chuyện thú vị và những bài học quý giá dành cho chúng ta. Hãy đi sâu hơn vào bên trong giọt nước, nơi diễn ra phản xạ toàn phần. Khi ánh sáng đập vào mặt sau giọt nước ở một góc đủ lớn, nó bị phản xạ hoàn toàn, không thoát ra ngoài, giúp cầu vồng sáng rõ nét. Nhờ phản xạ này, cầu vồng chính, bạc một, hình thành, với màu đỏ ở trên cùng, góc khoảng 42 độ, tím ở dưới, góc khoảng 40 độ. Thực ra, cầu vồng là một vòng tròn, nhưng chúng ta chỉ thấy một nửa vì đường chân trời che khuất. Mỗi màu trên cầu vồng đến từ các giọt nước khác nhau, tất cả phản xạ ánh sáng về mặt bạn ở cùng một góc. Khi bạn di chuyển, cầu vồng cũng di chuyển theo, nó không cố định, mà phụ thuộc vào vị trí của bạn, mặt trời và những giọt mưa. Đó là lý do cầu vồng luôn đồng hành cùng bạn trên mọi nẻo đường. Đến phần hấp dẫn nhất, cầu vồng đôi. Cầu vồng phủ, bạc 2, luôn nằm phía trên, mở hơn và có màu sắc đảo ngược so với cầu vồng chính. Nguyên nhân là do ánh sáng trong cầu vồng phủ phải phản xạ 2 lần bên trong giọt nước trước khi thoát ra ngoài. Mỗi lần phản xạ, ánh sáng mặt năng lượng, nên cầu vồng phủ luôn nhạt màu hơn. Lần phản xạ thứ hai cũng khiến thứ tự màu sắc bị đảo ngược, tím ở trên, đỏ ở dưới. Cầu vồng phủ xuất hiện ở góc khoảng 51 độ, cao hơn cầu vồng chính. Sự xuất hiện của hai cầu vồng song song tạo nên một khung cảnh kỳ diệu, hiếm gặp. Đó là phép màu nhân đôi của tự nhiên. Tóm lại, cầu vồng chính sáng rõ, màu sắc nổi bật, còn cầu vồng phủ màu nhạt, tinh tế hơn. Thứ tự màu sắc là dấu hiệu nhận biết, cầu vồng chính đỏ trên, tím dưới, cầu vồng phủ thì ngược lại. Giữa hai cầu vồng là một dải tối, gọi là dải tối Alexander. Vùng trời này, ít ánh sáng tán xa tới mặt người quan sát.
Vị trí cũng khác biệt, cầu vòng chính ở vòng cung thấp hơn, gần đường chân trời, cầu vòng phủ ở vòng cung cao hơn, bên ngoài. Sự chênh lệch góc nhìn tạo ra khoảng cách rõ rệt giữa hai cầu vòng, làm tăng vẻ đẹp cho toàn cảnh. Lần tới khi thấy cầu vòng đôi, hãy thử quan sát kỹ những điểm khác biệt này nhé. Đó là những dấu ấn đặc biệt của vụ điều ánh sáng trên bầu trời. Tạm biệt mưa, hãy đến với một hiện tượng khác, hào quang mặt trời. Vào ngày nắng bạn có thể thấy một vòng tròn ánh sáng lớn, mờ ảo bao quanh mặt trời, gọi là hào quang 22 độ. Khác với cầu vòng, hào quang không liên quan đến mưa mà là do các tinh thể băng nhỏ li ti trong mây ti, cirrus clouds, ở độ cao 6-10 km. Các tinh thể băng hình lực giác này bề cong ánh sáng mặt trời, tạo ra vòng sáng với bán kính góc đúng 22 độ. Khi hàng triệu tinh thể băng cùng bề cong ánh sáng, chúng tạo thành một vòng tròn rực rỡ quanh mặt trời. Vòng hào quang thường có màu đỏ ở cạnh tròng, xanh hoặc tím ở cạnh ngoài, nhưng màu sắc không rõ nét như cầu vòng. Vùng trời bên trong vòng hào quang thường tối hơn, tạo nên hiệu ứng thị giác đặc biệt. Khi nhìn lên bầu trời vào những ngày lạnh giá, bạn có thể không nhận ra rằng trên cao, hàng triệu viên kim cương tý hồn đang lặng lẽ trôi nổi. Đó chính là các tinh thể băng hình cốt hoặc địa lực giác, những nghệ nhân thầm lặng tạo nên các hiện tượng quang học kỳ diệu mà chúng ta vẫn thường ngộ là phép màu. Những tinh thể băng này bay lơ lửng và xoay tròn trong không khí, như những vụ công nhỏ bé không ngừng chuyển động. Chúng có thể tồn tại ở độ cao hàng ngàn mét, nơi nhiệt độ đủ lạnh để nước đóng băng thành những hình dạng hoàn hảo. Mọi tinh thể băng đều có cấu trúc riêng biệt, không viên nào giống viên nào, tạo nên sự đa dạng tuyệt vời cho các hiện tượng ánh sáng trên bầu trời. Khi các tinh thể này định hướng ngẫu nhiên, ánh sáng mặt trời chiếu qua chúng sẽ bị bẻ cong theo mọi hướng. Chính sự tán xa và khúc xa này đã tạo thành vòng hào quang hoàn chỉnh, một vòng tròn ánh sáng rực rỡ bao quanh mặt trời hoặc mặt trăng. Hiện tượng này không chỉ đẹp mắt mà còn là minh chứng cho sự kỳ diệu của vật lý tự nhiên. Đôi khi nếu các tinh thể băng sắp xếp nằm ngang một cách đồng đều, chúng sẽ tạo ra một hiện tượng hiếm gặp hơn gọi là mặt trời già, hay còn gọi là parhelia. Khi đó bạn sẽ thấy hai đốm sáng rực rỡ xuất hiện hai bên mặt trời, như thể bầu trời đang có ba mặt trời cùng lúc. Những đốm sáng này thực chất là ánh sáng bị khúc xa qua các tinh thể băng nằm ngang, tạo nên một cảnh tượng ngoạn mục và hiếm hoi. Không chỉ dừng lại ở hào quang 22 độ quen thuộc, bầu trời còn có thể xuất hiện nhiều hiện tượng quang học khác do tinh thể băng tạo ra. Ví dụ như vòng cung tiếp tuyền, những dải sáng cong chạm vào vòng hào quang, hay cốt sáng, những tia sáng thẳng đứng kéo dài lên hoặc xuống từ mặt trời, hoặc các nguồn sáng mạnh vào ban đêm. Đặc biệt, hào quang 46 độ là một hiện tượng cực kỳ hiếm gặp, chỉ xuất hiện khi các điều kiện khí quyển thật sự lý tưởng. Hào quang 46 độ, vòng cung tiếp tuyền, cốt sáng, mọi hiện tượng đều có nguyên lý hình thành riêng, phụ thuộc vào hình dạng, kích thước và cách sắp xếp của các tinh thể băng. Đôi khi, chúng còn kết hợp với nhau, tạo nên những màn trình diễn ánh sáng phức tạp và huyền ảo, khiến người quan sát không khỏi trầm trồ kinh ngạc. Mọi hiện tượng là một màn trình diễn ánh sáng khác nhau, tùy vào hình dạng và cách sắp xếp của tinh thể băng, có khi là một vòng tròn hoàn hảo, có khi là những vết sáng kéo dài, hoặc những đốm sáng lấp lánh như những viên ngọc trên nền trời xanh. Sự đa dạng này khiến bầu trời trở thành một phòng triển lãm nghệ thuật sống động, nơi mà mỗi ngày, mọi khoảnh khắc đều có thể xuất hiện một tác phẩm mới. Bầu trời là sân khấu rộng lớn, nơi ánh sáng và băng giá cùng nhau tạo nên những vở diễn kỳ ảo. Mỗi khi điều kiện khí quyển thay đổi, sân khấu này lại được trang trí bằng những hiệu ứng ánh sáng mới lạ, khiến người xem không khỏi ngỡ ngàng trước sự sáng tạo vô tận của tự nhiên. Các tinh thể băng chính là những nghệ sĩ tài ba của tự nhiên. Dù nhỏ bé và mỏng manh, chúng lại có khả năng biến hóa ánh sáng thành những tác phẩm nghệ thuật tuyệt đẹp. Không cần đến bàn tay con người, chỉ với gió lạnh, nước và ánh sáng, tự nhiên đã tạo ra những bức tranh ánh sáng khiến cả thế giới phải ngước nhìn. Nhờ những viên kim cương tý hồn này, chúng ta được chiêm ngưỡng những màn ảo thuật ánh sáng tuyệt đẹp trên bầu trời. Mỗi lần bắt gặp một vòng hào quang, một cột sáng hay một mặt trời giả, hãy nhớ rằng đó là món quà kỳ diệu mà tự nhiên dành tặng cho chúng ta, một lời nhắc nhở về vẻ đẹp và sự bí ẩn của thế giới quanh ta. Xung quanh cầu vồng và hào quang có rất nhiều câu chuyện thú vị. Những hiện tượng thiên nhiên này không chỉ đẹp mắt mà còn ẩn chứa nhiều điều kỳ diệu và huyền bí. Chúng đã trở thành nguồn cảm hứng cho nhiều câu chuyện, truyền thuyết và tín ngưỡng trên khắp thế giới. Ở phương Tây, người ta kể rằng cuối chân cầu vồng có hũ vàng của yêu tinh, nhưng thực ra cầu vồng không có điểm cuối, nó di chuyển theo bạn. Câu chuyện này bắt nguồn từ truyền thuyết Celtic, nơi yêu tinh được cho là dấu vàng ở cuối cầu vồng. Tuy nhiên, vì cầu vồng là một hiện tượng quang học, nó không có điểm cuối thực sự. Khi bạn di chuyển, cầu vồng cũng di chuyển theo, tạo nên ảo giác rằng nó luôn ở xa tam giới. Trong Kinh Thánh, cầu vồng là biểu tượng của giao ước giữa Thiên Chúa và loài người sau trận đại hồng thủy. Sau khi nước lụt rút,
Thiên Chúa đã tạo ra cầu vồng như một dấu hiệu của lời hứa rằng Ngài sẽ không bao giờ hủy diệt trái đất bằng nước lụt nữa. Cầu vồng trở thành biểu tượng của hy vọng và sự bảo vệ, nhắc nhở con người về lòng nhân từ và sự tha thứ của Thiên Chúa. Nhiều nền văn hóa xem cầu vồng là cây cầu nối giữa con người và thần linh, như cầu Bifrost trong thần thoại Bắc Âu. Cầu Bifrost được miêu tả là một cây cầu rực rỡ, nối liền thế giới của con người với Asgard, nơi ở của các vị thần. Trong nhiều truyền thuyết khác, cầu vồng cũng được coi là con đường dẫn đến thiên đàng hoặc thế giới bên kia, nơi linh hồn có thể tìm thấy sự an nghỉ. Ở Việt Nam, dân gian có câu trăng quang thì hắn, mặt trời quang thì mưa, và đúng là hào quang thường báo hiệu thời tiết thay đổi, có thể sắp mưa. Hào quang mặt trời là hiện tượng quang học xảy ra khi ánh sáng mặt trời bị khúc xạ qua các tinh thể băng trong khí quyển, tạo ra một vòng sáng xung quanh mặt trời. Hiện tượng này thường xuất hiện trước khi có mưa hoặc bão, do đó người xưa đã dựa vào nó để dự báo thời tiết. Bạn cũng có thể tự tạo cầu vồng bằng vòi nước dưới nắng, một thí nghiệm vui để hiểu rõ hơn về hiện tượng này. Khi ánh sáng mặt trời chiếu qua các giọt nước nhỏ, nó bị khúc xạ và phản xạ, tạo ra các màu sắc của cầu vồng. Đây là một cách tuyệt vời để dạy trẻ em về quang học và các hiện tượng tự nhiên, đồng thời mang lại niềm vui và sự kỳ diệu cho cuộc sống hàng ngày. Thật tuyệt khi biết rằng những phép màu này đều tuân theo quy luật vật lý đơn giản. Cầu vồng và hào quang không chỉ là những hiện tượng đẹp mắt, mà còn là minh chứng cho sự kỳ diệu của thiên nhiên và khoa học. Chúng nhắc nhở chúng ta về sự kết nối giữa con người và vũ trụ, và rằng ngay cả những điều tưởng chừng như huyền bí cũng có thể được giải thích bằng khoa học. Hãy dành thời gian để ngắm nhìn và trân trọng những hiện tượng này, vì chúng là món quà tuyệt vời từ thiên nhiên. Hành trình khám phá cầu vồng đôi và hào quang mặt trời đã kết thúc. Những hiện tượng này không phải phép màu bí ẩn, mà là kết quả của sự kết hợp tuyệt vời giữa ánh sáng, nước và băng, tuân theo quy luật vật lý. Hiểu được nguyên lý, chúng ta càng trân trọng vẻ đẹp của tự nhiên hơn. Lần tới khi thấy cầu vồng hay hào quang, hãy mỉm cười vì bạn đã biết câu chuyện đằng sau nó. Hãy tự tin giải thích cho bạn bè, người thân về vũ điệu ánh sáng kỳ diệu ấy. Khoa học không làm thế giới khô khan, mà giúp ta nhìn thấy vẻ đẹp ẩn giấu khắp nơi. Cảm ơn mọi người đã đồng hành trong chuyện phiêu lưu tri thức này.